Thưa quý vị, với người Việt, mâm cơm gia đình luôn giữ vị trí quan trọng. Từ bữa cơm gia đình mà các mối quan hệ gắn bó, chia sẻ của các thành viên trong gia đình được vun đắp ngày một khăng khít hơn. Đặc biệt trong các gia đình có người lớn tuổi, việc nấu những món ăn ngon giúp hồi phục sức khỏe, thể chất và tinh thần được quan tâm hơn cả. Trong chuyên mục Tinh hoa ẩm thực Việt kỳ này, với phần chân giò rút xương từ heo thảo mộc, đầu bếp Hoàng Sinh sẽ hướng dẫn quý vị thực hiện một món ăn bổ dưỡng là chân giò rút xương nhồi nấm hầm hạt sen. Hãy cùng vào bếp quý vị nhé! Chân giò rút xương nhồi nấm hầm hạt sen, một món ăn tuyệt vời cả sắc lẫn vị, chứa nhiều dưỡng chất tốt cho sức khỏe, chắc chắn sẽ rất phù hợp cho cả gia đình tẩm bổ. Khi thưởng thức, quý khán giả sẽ cảm nhận được từng lát thịt mềm thơm, béo ngậy, kết hợp cùng hạt sen và các loại rau củ ngọt thanh, bở bùi, rất lôi cuốn và hấp dẫn. Đầu bếp của chúng ta ngày hôm nay đã khéo léo kết hợp hạt sen, chân giò rút xương từ heo thảo mộc Vietsun cùng một số nguyên liệu như giò sống, nấm đồng cô, củ sen, củ cải, hành, nước xương hầm, nước dừa và các gia vị cơ bản để cho ra một món ăn đặc sắc. Hãy cùng tìm hiểu công thức này quý vị nha! Mến chào các bạn khán giả đến với chương trình Tinh hoa ẩm thực Việt, lại là Sin đây. Thời buổi bây giờ ăn làm sao cho khỏe nè, ăn cho ngon mà tốt cho sức khỏe nữa thì cách chọn nguyên liệu và cách phối nguyên liệu rất là quan trọng. Để trả lời câu hỏi đó thì quý vị đừng rời khỏi màn hình nha. Bây giờ Sin sẽ bắt đầu đây. Nguyên liệu chính ngày hôm nay Sin chọn là chân giò rút xương thảo mộc của Vietsun với một cái màu hồng ở bên ngoài nhìn rất là tươi ha. Tỷ lệ mỡ và thịt rất là vừa phải để làm các món hầm. Hôm nay Sin sẽ chia sẻ làm sao để cho một món hầm ngon nè, nhiều dưỡng chất, nhanh gọn lẹ. Rút xương này mất rất là nhiều thời gian, nhưng mà hôm nay có những cái sản phẩm như vậy thì chúng ta chỉ cần mua về rửa sạch để ráo nước. Chúng ta cuộn bất cứ một cái thứ gì vào đây mà chúng ta thích, chúng ta nên ăn món này. Thứ nhất, tốt cho sức khỏe, nhiều vitamin nè, khoáng chất, đặc biệt kết hợp với hạt sen thì ngủ rất là ngon. Chân giò này thì người ta đã rút xương sẵn cho mình rồi, chúng ta chỉ cần cắt ra, chải ra thành một miếng mỏng như vậy. Chúng ta sẽ sử dụng thêm phần giò sống của Vietsun luôn ha. Sẽ nêm vào đây một ít hành tím, đầu hành lá, chút xíu tỏi băm nhuyễn. Lấy cái phần nấm hương này, chúng ta sẽ thái nhuyễn, cho vào cái phần giò sống này luôn. Chúng ta sẽ có một ít tiêu xanh, chúng ta sẽ bóp ra từng hạt và trộn vào cái phần giò sống này. Trộn đều hỗn hợp này lên nha. Để cho cái phần giò sống này được thơm hơn thì Sin sẽ nêm vào đây một chút xíu tiêu. Cái phần hỗn hợp giò sống này chúng ta có thể trộn với nấm hương nè. Và nếu mà chúng ta thích nữa, chúng ta có thể pha thêm những cái loại rau củ quả khác mà nhà chúng ta thích để cho cái vị nó đậm hơn thì chúng ta cho một ít hạt nêm chuẩn vị thịt của Vietsun nữa nha. Và bây giờ chúng ta sẽ trải cái phần chân giò rút xương ra, sẽ lấy từng ít một giò sống và chúng ta trải một lớp mỏng ở bên trong. Phần giò sống để chúng ta kết hợp cái phần nấm hương lại cho dính chặt ở bên trong cái phần khoanh giò heo. Sau khi chúng ta cắt khoanh thì nhìn sẽ hấp dẫn và đẹp hơn. Với cách này thì quý vị cũng có thể thêm rau củ vào cái phần nhân nếu mà gia đình chúng ta có trẻ nhỏ mà bị lười ăn rau củ quả ha. Chúng ta sẽ cuộn cái phần chân giò này lại ha. Và chúng ta sẽ sử dụng những cái phần chỉ lớn như vậy để chúng ta định hình cái phần giò chúng ta lại, để sau khi hầm lên chúng ta sẽ cắt ra từng lát thật là hấp dẫn nha. Sin cũng sử dụng thêm ít củ cải trắng. Chúng ta sẽ cắt móng ngựa nha. Và củ cải đỏ. Đối với những món hầm thì một là chúng ta tỉa hoa và cắt dày lên, hai là chúng ta cắt móng ngựa cho nó tiện. Bây giờ chúng ta tiến hành hầm nha. Đầu tiên Sin sẽ chuẩn bị một cái nồi. Sin sẽ dùng một trái dừa tươi ha. Sin sử dụng thêm một cái lon nước hầm xương của Vietsun nữa, được hầm rất là kỹ và rất là ngọt rồi. Thì chúng ta sẽ cho vào đây. Khi mà chúng ta sử dụng cái phần nước hầm xương của Vietsun này thì cứ một lon nước hầm xương vậy chúng ta đổ vào nồi, chúng ta lấy thêm một lon nước lọc nữa là vừa ăn nha. Còn bây giờ Sin đã sử dụng nước dừa rồi, cái phần nước dừa chưa có đủ thì Sin sẽ cho thêm một ít nước lọc vào để cho cái phần nước của chúng ta thanh hơn, ngọt hơn và không bị mặn ha. Chúng ta sẽ cho hết cái phần nè, củ cải đỏ, củ cải trắng, hạt sen cũng như là củ sen và 2 nhánh tiêu xanh vào. Mở lửa lên. Và bây giờ chúng ta sẽ nêm vào đây một ít đường phèn luôn ha. Sẽ nêm vào đây một ít hạt nêm chuẩn vị thịt của Vietsun.
Chúng ta đợi cho cái phần nước dùng này sôi lên và vớt bọt. Đợi từ 5 đến 10 hoặc 20 phút tùy vào mức độ thích ăn dai mềm của chân giò mà gia đình chúng ta thích. Trong thời gian mà chúng ta đợi cái phần chân giò hầm chúng ta được mềm á, thì xin cũng gợi ý cho quý vị khán giả có thể mua được cái phần thịt heo với tất cả các loại thịt, ví dụ như chân giò nè, ba gọi nè, thịt thăn rất là dễ dàng đóng gói đẹp như vậy với khối lượng là 300g mỗi hộp ở các chuỗi siêu thị và các cửa hàng của Vietsun nha. Heo thảo mộc của Vietsun được nuôi tại trang trại ở Bình Thuận, được tuyển chọn cho quá trình chăn nuôi heo thảo mộc và đạt tiêu chuẩn Việt Gáp. Thức ăn cho heo thảo mộc là cám gồm các vi chất thiên nhiên như nghệ, tỏi, gừng, quế. Thịt heo có vị rất khác, thơm, giữ độ đỏ, hồng tươi, được kiểm tra và khâu nuôi nhốt khi giết mổ bởi Cục Thú y, Trung tâm Thú y Thành phố Hồ Chí Minh và Chi cục Thú y địa phương. Và sau khi cái phần mà chân giò rút xương hầm chúng ta được từ 15 tới 20 phút thì bây giờ xin sẽ kiểm tra nha. Cái phần nước dùng á thì cái mùi rất là thơm. Phần rau củ quả cũng vừa chín tới nè, hạt sen cũng vừa mềm. Và đặc biệt cái phần chân giò của chúng ta thì vừa chín tới, cái phần da còn giòn sật sật. Thì bây giờ xin sẽ gấp cái phần này ra và chúng ta sẽ cắt chỉ trước nha. Và chúng ta sẽ cắt từng thành những miếng vừa ăn. Vì thấy là cái phần thịt ở bên trong chúng ta mềm mọng nước nè. Cái phần da xin cảm nhận được là cái độ giòn sần sật sật chứ không có dai nha. Rồi chúng ta sẽ cho qua một cái đĩa và chúng ta sẽ múc nước dùng cũng như là rau củ quả để trang trí cho cái tô canh của chúng ta nha. Múc cái phần củ cải trắng cũng như là củ cải đỏ vừa mềm và thấm đẫm gia vị trước nha. Rồi chúng ta sẽ cho thêm cái phần thịt lên trên nữa. Thêm một thông tin chia sẻ cho quý vị là Vietsun cam kết không sử dụng chất kháng sinh trong quá trình nuôi heo thảo mộc. Và giá cả của dòng thịt heo này cũng không chênh lệch so với những dòng thịt heo bình thường lắm. Với món chân giò thảo mộc rút xương cuộn với nấm hương hầm với hạt sen thì đây là một món không chỉ là một món ăn ngày thường nè, nó cũng là một bài thuốc khi kết hợp giữa chân giò của Vietsun nè cộng với lại cái phần hạt sen thì giúp bạn là dễ ngủ hơn nè, ngủ sâu và tinh thần thoải mái. Phần thịt vẫn còn mềm nè, mọng nước, lượng giữa mỡ và thịt đan xen với nhau ăn rất là ngon. Và đặc biệt thêm cái phần da của chân giò heo thảo mộc rút xương đó quý vị, mình cảm nhận được cái độ giòn sần sật của nó, không phải là dai cũng không phải là cứng mà cũng không phải là mềm bã ra rất là ngán. Chúc quý vị thành công với món chân giò thảo mộc rút xương cuộn nấm hương hầm hạt sen nha. Xin chào và hẹn gặp lại.